đăng ký kênh để nhanh chóng nhận được thông báo về video mới nhất và nhanh nhất. Tuy vào vai một tổng tài, mặt lạnh ở Tiểu thư Quạ Đen và Tiên sinh Thằn Lằn, nhưng Nhậm Gia Luân ngoài đời lại vô cùng đáng yêu và vui vẻ, khiến bạn diễn và khán giả cười không ngớt. Gần đây, anh chàng đã xung phong cầm máy để chụp loạt ảnh, tự sướng, cùng hình phi nhân tiện cả hai đang lên đồ, khá đẹp. Nào ngờ đâu Nhậm Gia Luân liền cho ra đời một bộ ảnh đẹp, dìm, lẫn lộn khiến ai nấy khóc thét. Tưởng đâu sẽ có bộ hình hoàn toàn đẹp để đời cùng Nhậm Gia Luân, ai dè đâu ngay cả hình phi đáng yêu cũng dính trưởng, chiêu chụp ảnh ông chú của bạn diễn. Chẳng hiểu vì sao mà Nhậm Gia Luân mắt mờ tay giun, chụp một bức khiến mặt của Hình Phi méo sệt. Trong ảnh còn có phản ứng của Hình Phi khi nhận ra mình trở thành nạn nhân của Cố tổng. May mắn là một số bức ảnh khác thì đẹp dạng ngời không chói lóa, và Nhậm Gia Luân cũng tự quật mình với bức ảnh chụp từ dưới lên làm lộ hết nọng cằm. Fan đương nhiên hiểu không nổi trường hợp chụp hình vi diệu này của Nhậm Gia Luân. Một số khán giả còn nhớ đến bố hay chú của mình do kiểu chụp từ dưới lên rất thường thấy như vậy. Tuy nhiên ai cũng công nhận nhan sắc của Nhậm Gia Luân ở Tiểu thư Quạ Đen và Tiên sinh Thằn Lằn chắc chắn thăng hạng rất nhiều, vì dù sao đây cũng là tạo hình hiện đại hiếm hoi của anh chàng, đúng kiểu mấy chú mấy bác hay chụp. Nhờ tấm ảnh selfie này mà anh nhà leo lên hot search ngồi đó nhé, mờ mờ ảo ảo, anh nhà dạo này thích chụp kiểu sâu nọng vậy. Duyên phận của Cố Xuyên, Nhậm Gia Luân và Khương Tiểu Ninh, Hình Phi trong Tiểu thư Quạ Đen và Tiên sinh Thằn Lằn bắt đầu bằng một vụ tai nạn xe thảm khốc. Nữ sinh viên vừa tốt nghiệp Tiểu Ninh mất đi bố mẹ mãi mãi, còn tổng tài Cố Xuyên thì bị thương nặng, sau này phải sống với một trái tim điện tử. 10 năm sau, cặp đôi gặp lại nhau và bỗng dưng nảy sinh tình cảm sau nhiều lần tiếp xúc. Trang Sohu đưa tin, sáng ngày hôm nay ngày 9 tháng 5, show truyền hình Trốn thoát khỏi mật thất đã tổ chức ghi hình cho tập mới mùa thứ 3. Những hình ảnh của Dương Mịch trong trang phục học sinh thời dân quốc ngay lập tức trở thành chủ đề hot trên mạng xã hội. Người đẹp họ Dương khoe video hắt tuổi, thần sầu, xinh đẹp tựa thiếu nữ đôi mươi. Tuy nhiên, nhiều người nhận ra rằng, dường như tâm trạng của người đẹp kém phần tươi vui so với trước đây. Hôm nay là ngày của mẹ, tuy nhiên Dương Mịch vẫn phải chạy show, mướt mãi trên phim trường theo lịch trình dày đặc. Đáng chú ý, trước đó, từ phía nhà chồng cũ, ông Lưu đang bất ngờ, bóng gió, cho hay, vào ngày của mẹ, cả gia đình sẽ quay quần bên mâm cơm, bé Tiểu Gạo Nếp sẽ tặng bà nội bức tranh, hoàn toàn không nhắc tới Dương Mịch. Điều này khiến cho nhiều người nghĩ rằng, mối quan hệ giữa hai mẹ con nữ diễn viên tam sinh tam thế ngày càng xa cách. Liệu đây có phải là lý do khiến cho Dương Mịch kém tươi vui trong ngày phải đi làm này? Trên thực tế, mối quan hệ giữa Dương Mịch và Tiểu Gạo Nếp từ lâu đã bị netizen săm soi. Vợ cũ Lưu Khải Uy rất ít khi trở về Hồng Kông thăm con. Ngược lại, bố chồng cũ cũng cố gắng né tránh mọi câu hỏi liên quan đến Dương Mịch, không phản hồi các tin đồn về việc Dương Mịch có liên lạc với con gái. Dương Mịch, Đặng Luân vẫn cùng dàn sao Trốn khỏi mật thất 3 ghi hình cho những tập tiếp theo ở Hồ Nam, Trung Quốc. Trong loạt ảnh vừa được ekip sản xuất tung ra, Dương Mịch gây bất ngờ với cảnh mang dây cáp bảo hộ rồi trèo qua hàng rào để chuẩn bị di chuyển xuống dưới đất. Phía bên trên, các sao nam như Đặng Luân, Hoàng Minh Hạo đều tỏ ra lo lắng. Từ hình ảnh này, có thể thấy Dương Mịch tuy là đàn chị, nhưng rất được các chàng trai yêu quý, bảo vệ. Trước đó, ở tập phát sóng đầu tiên, Đặng Luân cũng gợi ý cho Hoàng Minh Hạo cởi áo khoác ngoài đưa cho Dương Mịch khi thấy cô có biểu hiện bị lạnh. Ở một diễn biến khác, hình ảnh leo trèo của Dương Mịch gợi nhắc đến dáng vẻ sợ sệt đáng thương khiến cô nàng bị chỉ trích dữ dội trong Trốn khỏi mật thất mùa đầu tiên. Trong khuôn khổ chương trình, Dương Mịch đã để lộ khoảnh khắc cô nàng bật khóc vì sợ độ cao. Ngay sau đó, từ khóa Dương Mịch sợ độ cao đã lao thẳng lên top search Weibo, trở thành chủ đề bàn tán sôi nổi cho cộng đồng mạng. Tình huống mà nhà sản xuất Trốn thoát khỏi mật thất mùa đầu tiên đặt ra là các nghệ sĩ phải nhảy từ lầu 2 xuống. Dù đã được bảo vệ bằng tấm đệm khá to bên dưới, nhưng Dương Mịch vẫn không vượt qua được. Bất ngờ hơn, Dương Mịch tỏ ra khá sợ hãi. Cô mếu máo lắc đầu, đi lùi về phía sau, ngồi thụp xuống đất rồi bật khóc trong sự ngỡ ngàng của người xung quanh. Nhiều khán giả chỉ trích Dương Mịch giả vờ yếu đuối để gây chú ý với các sao nam trong chương trình. Dẫu vậy, vẫn có không ít khán giả đồng cảm với Dương Mịch và cho rằng nữ diễn viên của Tam sinh tam thế thập lý Đào Hoa phản ứng như thế cũng là hợp lý thôi. Sau khi Sơn Hà Lệnh được phát sóng, cả Chương Chiết Hạng lẫn Cung Tuấn đều thu hút được rất nhiều fan hâm mộ nhờ vào bộ phim. Tài nguyên, những dự án mà cả hai nhận được cũng được cải thiện rất nhiều so với lúc trước. Họ đã nhảy vọt từ hàng diễn viên tuyến 18 để trở thành những ngôi sao sáng giá mới của làng giải trí Hoa ngữ. Khi sinh nhật của Chương Chiết Hạng đang đến gần, nam minh tinh đã phát hành bài hát mới và ngay lập tức, tác phẩm này đã chễm trệ trên top tìm kiếm. Phí để nghe và sở hữu bài hát này có giá 3 tệ. Sau những nỗ lực không ngừng nghỉ của fan hâm mộ,
Cuối cùng tổng doanh số đĩa đơn của Chương Chiết Hạng sau một ngày đã vượt quá 10 triệu nhân dân tệ, 36 tỷ đồng. Tuy nhiên, điều khiến dân mạng chú ý hơn cả là bạn diễn của Chương Chiết Hạng trong Sơn Hà Lệnh là Cung Tuấn lại chẳng có thái độ ủng hộ nào. Điều này khiến fan couple của cả hai vô cùng tức giận, họ không hài lòng với cách cư xử này của Cung Tuấn. Dù sao thì mối quan hệ giữa hai người sau Sơn Hà Lệnh vẫn còn trong tầm ngắm của dư luận. Theo suy nghĩ của fan couple thì điều này không phù hợp bởi dẫu sao cả hai vừa mới thân mật, tương tác vui vẻ với nhau tại concert Sơn Hà Lệnh diễn ra chỉ mới mấy ngày trước. Hiện tại, rất nhiều fan couple khẩn cầu, kêu gọi Cung Tuấn mau ra mặt mua ủng hộ bài hát mới của Chương Chiết Hạng, Simon, Where Are You? Tôi hy vọng Cung Tuấn mà Chương Chiết Hạng yêu thương sẽ nhanh chóng thể hiện sự ủng hộ của mình. Simon, mau tới đi nào. Nhưng đến thời điểm hiện tại, Cung Tuấn chưa lên tiếng và không hề cổ vũ hay ủng hộ đàn anh. Dân mạng cho rằng thái độ của Cung Tuấn thể hiện rất rõ là anh đang muốn tháo gỡ sự chói buộc couple liên quan đến Chương Chiết Hạng để dễ bề phát triển sự nghiệp cá nhân. Điều này cũng hoàn toàn dễ hiểu bởi đa số minh tinh nổi lên từ phim đam mỹ đều nhanh chóng tách rời, hạn chế tương tác cùng nhau vì sự nghiệp của mình. Sau 19 giờ 21 phút mở bán, Sujung của Chương Chiết Hạng đã bán được 3 triệu bản. Sau đó, con số nhanh chóng vượt quá 3.333.333 bản, mỗi bản 3 nhân dân tệ và doanh thu vượt mốc 10 triệu nhân dân tệ. Kết quả này là khá tốt. Năm 2021, nhiều ca sĩ đã phát hành ca khúc hoặc album mới. Thái Từ Khôn có doanh thu cao nhất, fan của anh bán được 72,94 triệu nhân dân tệ. Tiếp theo là Lưu Vũ Hân. Album Epsilon của cô được bán với giá 43,09 triệu nhân dân tệ. Thái Từ Khôn và Lưu Vũ Hân được coi là những nghệ sĩ xuất sắc nhất. Họ có kết quả tốt như vậy là điều bình thường. Gió Thổi của Lưu Hang chỉ bán được 5,72 triệu nhân dân tệ. Tam Thập Nhị Lập của Nhậm Gia Luân bán được 12,95 triệu, chỉ cao hơn Sujung 2,5 triệu nhân dân tệ. Chương Chiết Hạng có thể vượt qua Nhậm Gia Luân với một chút nỗ lực. Nhà phê bình giải trí không nổi tiếng U Kim Gong chỉ ra rằng không thể để Chương Chiết Hạng vượt qua Thái Từ Khôn và Lưu Vũ Hân. Thực ra Chương Chiết Hạng nên nhắm đến Nhậm Gia Luân, vì Nhậm Gia Luân cũng là một diễn viên, và ca hát không phải là lĩnh vực chính của anh. Bây giờ, anh ấy cũng là một diễn viên. Lưu lượng được định nghĩa đơn giản là những nghệ sĩ có fandom lớn mạnh, vững vàng, rất giống Chương Chiết Hạng. Nếu bạn mở rộng phạm vi một chút và kiểm tra bảng xếp hạng doanh số album kỹ thuật số, sẽ thấy rằng doanh số bán bài hát mới của Chương Chiết Hạng không quá cao. Hiện tại, top 10 đều là ca sĩ Trung Quốc, đó là Tiêu Chiến, Vương Nhất Bác, Châu Liệt Luân, Hoa Thần Vũ, Trương Nghệ Hưng, Thái Từ Khôn, Lưu Vũ Hân. Thái Từ Khôn, Vương Nhất Bác đều có 2 bài hát trong danh sách nên chỉ có 8 người lọt vào top 10. Trong số 8 người, chỉ có Tiêu Chiến, Vương Nhất Bác hoạt động ở mảng chính là diễn xuất. Mặc dù cả hai đều là ca sĩ nhưng hiện tại họ chủ yếu đóng phim. Điều trùng hợp hơn nữa, Tiêu Chiến, Vương Nhất Bác đều đóng vai chính trong bộ phim đam mỹ và trở nên nổi tiếng, giống như Chương Chiết Hạng. Vương Nhất Bác là nghệ sĩ hàng đầu làng giải trí. Từ khi Trần Tình Lệnh trở nên nổi tiếng, nhất cử nhất động của Vương Nhất Bác đều thu hút sự chú ý của mọi người. Là MC của chương trình Thiên Thiên Hướng Thượng của đài truyền hình Hồ Nam, Vương Nhất Bác đã tiết lộ biệt danh của mình là Vương Kiệt trong chương trình phát sóng ngày hôm qua, với cái tên có ý nghĩa hy vọng rằng anh ấy có thể trở thành một người xuất sắc. Tên này được đặt bởi người dì thứ ba của Vương Nhất Bác, nhưng vì nó trùng tên với một trưởng bối khác bên nhà nội nên cuối cùng đã được đổi thành Vương Nhất Bác. Vương Kiệt cuối cùng đã trở thành tên gọi ở nhà của anh ấy. Vương Nhất Bác cho biết, gia đình em đều gọi em là Vương Kiệt vì cái tên này phải được dùng thì mới có ý nghĩa. Mọi người bảo gọi thế thì sau này em sẽ trở thành một người kiệt xuất, còn sau đó tên Vương Nhất Bác do ai đặt thì em không nhớ nữa ạ. Tuy nhiên anh ấy cũng cho biết rằng anh ấy không thể nhớ được ai đã đặt cái tên Vương Nhất Bác cho mình. Chắc hẳn Vương Nhất Bác hiện tại có thể nói là khá xuất sắc, xuất thân là thần tượng ca hát, vũ đạo giỏi, không chỉ có chỗ đứng vững chắc trong giới điện ảnh, truyền hình mà còn có tiếng tăm không nhỏ trong giới MC dẫn chương trình, giỏi thể thao, biết chơi ván trượt và mô tô. Ngoài tài năng phi thường của mình thì không thể không nói đến sự chăm chỉ và kiên trì nhiệt huyết của anh ấy. Vương Nhất Bác tham gia lĩnh vực điện ảnh và truyền hình chưa lâu nhưng đã có rất nhiều tác phẩm gây được tiếng vang. Ngoài Trần Tình Lệnh và Hữu Phỉ nổi tiếng ra thì anh còn có các bộ phim khác là Thanh Đạm là Mỹ Vị Nhân Gian, với vai phụ Trác Chí Vị đã giúp anh ấy thu hút được nhiều sự chú ý. Tiếp theo là Cùng Em Đến Đỉnh Cao Thế Giới, cũng nhận được phản hồi rất tốt từ khán giả. Hai tác phẩm truyền hình gần đây của anh ấy là Lý Tưởng Chiếu Rọi Hòa Bình Trung Quốc và Đội Cảnh sát Bảo vệ Hòa Bình. Ngoài ra còn có Băng Vũ Hỏa và Gió Nổi Lên Lạc Dương, cũng đang được khán giả mong chờ. Mới đây, cộng đồng fan Trần Tình Lệnh dậy sóng khi bắt gặp hình ảnh Tiêu Chiến đi ăn cơm với đạo diễn phim Trần Gia Lâm. Được biết,
Cuộc hẹn còn có sự góp mặt của hai diễn viên trong phim là Uông Trác Thành và Mạnh Tử Nghĩa. Theo nguồn tin trên Sina chia sẻ, đạo diễn Trần Gia Lâm đến nhà hàng trước và đợi ở cửa. Sau đó, Tiêu Chiến cũng đến bằng ô tô. Nam chính Trần Tình Lệnh mặc áo khoác đen trùm đầu, đội mũ lên đầu, nhanh chóng đi vào cửa hàng cùng đạo diễn. Sau bữa tối, vệ sĩ của Tiêu Chiến đi ra ngoài trước để kiểm tra tình hình, sau đó nam diễn viên mới ra xe và dời khỏi. Tiếp đến, Trần Gia Lâm, Uông Trác Thành và Mạnh Tử Nghĩa cùng những người bạn bè khác cũng ra khỏi cửa hàng và dời đi. Cuộc hẹn bất ngờ giữa đạo diễn và các diễn viên Trần Tình Lệnh khiến khán giả, đặc biệt là các fan của bộ phim vô cùng vui sướng. Dù bộ phim đã ra mắt từ hè 2019, nhưng cho đến hiện tại, sức nóng của Trần Tình Lệnh cùng dàn diễn viên chính trong phim vẫn chưa hề hạ nhiệt. Trong Trần Tình Lệnh, Tiêu Chiến vào vai chính Ngụy Vô Tiện, trong khi Uông Trác Thành hóa thân thành Giang Trừng, người bạn thân chí cốt của Tiêu Chiến tại Vân Mộng Giang Thị. Mạnh Tử Nghĩa hóa thân thành Ôn Tình, nữ y sư có ơn cứu mạng đối với Ngụy Vô Tiện, Giang Trừng. Cuộc hẹn bất ngờ giữa dàn diễn viên Trần Tình Lệnh khiến fan dấy lên nhiều phỏng đoán. Một số cho rằng đoàn phim hẹn gặp nhau ôn lại chuyện xưa, chứng minh tình cảm của họ rất tốt. Mặt khác, số khác lại nghi ngờ phải chăng ekip Trần Tình Lệnh đang ấp ủ một dự án gì đó, ví dụ như concert chung của các diễn viên. Ngoài ra, cũng có không ít dân người hâm mộ mong rằng các diễn viên Trần Tình Lệnh sẽ góp mặt trong một dự án phim điện ảnh, truyền hình mới do đạo diễn Trần Gia Lâm cầm trịch. Khi tất cả mọi người đang chú ý vào bữa tối của đoàn làm phim Trần Tình Lệnh, thì một số fan hâm mộ đã phát hiện ra rằng trong bữa ăn này có Mạnh Tử Nghĩa và Uông Trác Thành và các diễn viên khác đều là vai phụ của phim, và Tiêu Chiến nam chính của bộ phim này, nhưng còn một nam chính khác nữa của bộ phim là Lam Vong Cơ Vương Nhất Bác đã không xuất hiện trong bữa tối của đoàn phim, khiến mọi người bàn tán rất nhiều. Theo tìm hiểu, bộ phim do Vương Nhất Bác đóng đã đóng máy được vài ngày trước. Hiện giờ lịch trình của anh ấy rất trống, tại sao anh ấy lại không tham gia vào bữa tối này? Điều này cũng đặt ra giả thuyết rằng anh ấy có mâu thuẫn không được tốt với đoàn phim. Ban đầu ai cũng mong muốn thấy sự tái hợp của cặp đôi Ngụy Vô Tiện và Lam Vong Cơ, nhưng khi biết không có Vương Nhất Bác mọi người đều rất thất vọng. Xét cho cùng, trong phim Trần Tình Lệnh, người được yêu thích nhất vẫn là Tiêu Chiến, nhưng Vương Nhất Bác cũng là một nhân vật không thể thiếu. Lý do gì lại không có mặt ăn tối cùng đoàn phim? Có thể thấy nhờ đóng chung trong bộ phim Trần Tình Lệnh mà Tiêu Chiến và Vương Nhất Bác quen nhau, thậm chí là mối quan hệ giữa họ được cho là rất tốt đẹp. Từ khoảng thời gian đóng phim cho đến lúc tuyên truyền, Tiêu Chiến và Vương Nhất Bác gắn bó như hình với bóng, những hình ảnh tương tác thân thiết thường xuyên xuất hiện trên các diễn đàn. Nhưng sau khi Tiêu Chiến gặp phải sự cố 227 do fan gây ra vào năm ngoái, anh và Vương Nhất Bác cũng chẳng còn tương tác gì nữa, thái độ không khác gì người dưng. Theo trang QQ, Tiêu Chiến và Vương Nhất Bác chỉ đơn thuần là hợp tác tuyên truyền cho Trần Tình Lệnh khi bộ phim lên sóng, tình bạn thân thiết như anh em ruột thịt mà mọi người vẫn tưởng vốn không hề tồn tại. Dù cho đến tận bây giờ vẫn còn fan ủng hộ Tiêu Chiến Vương Nhất Bác, nhưng chẳng thể phủ nhận là một năm sau sự cố 227, cặp sao Trần Tình Lệnh đã hoàn toàn ngó lơ nhau khi cùng tham gia sự kiện Tinh Quang Đại Thưởng. Có lẽ mối quan hệ giữa hai ngôi sao 9X này sẽ khó mà tốt đẹp được nữa khi rào cản giữa họ chính là những cạnh tranh gay gắt trong sự nghiệp. Sự cố 227 khiến sự nghiệp của Tiêu Chiến tụt dốc không phanh. Các thương hiệu từng tìm đến anh nay lại chuyển sang ký hợp đồng với Vương Nhất Bác. Những xích mích của fan hai bên, tranh chấp về lợi ích và việc Vương Nhất Bác sợ bị liên lụy nên im lặng không lên tiếng đã khiến mối quan hệ giữa họ ngày càng phai nhạt, giống như chưa từng quen biết vậy.